lập lịch cho phần lập lịch cho các xe ấy. Thì bạn muốn chỉnh thời gian như thế nào ấy thì bạn thể vào đây package schedule thì ở đây mình đang để 60.000 mili giây để phục lịch. Cứ 1 phút thì nó sẽ quét qua cái EV một lần này và nó sẽ tìm xem là cái lịch đặt nào quá thời gian thì nó sẽ chuyển cho cái slot đấy thành các bạn đưa cái lịch đặt đấy vào phần lịch sử. Lịch sử đặt chỗ. Còn đây là phần lên lịch cho cái vé tháng thì phút quét một lần, bạn muốn mấy giây thì ở đây cứ 1.000 là bằng 1 giây. Đấy thì khi mà vé tháng đã thì mình chuyển thành full renew thành full. Phần VNPay thì đầu tiên là bạn sẽ phải config cho VNPay này. Bạn trong cái đã config VNPay chưa? Rồi. Như gì thì đây nhá, cái năm cái chuỗi thì sẽ mặc định ở trong VNPay cung cấp cho mình qua Gmail. Lần trước mình cũng làm rồi thì cái này hay có sẵn, hàng có sẵn của VNPay. Đây là những cái có sẵn config ấy, thì chỉ số 5 cái thông số này luôn. Đây sẽ cung cấp cho mình sẽ bổ sung vào đây. Theo là đến phần service của VNPay. Cái VNPay này mình sẽ không có repository nữa, này là do bên VNPay cung cấp. Có thì cũng chỉ là mình phải lưu cái lịch sử giao dịch bằng VNPay thôi. Thì hàng report này sẽ cần chuyển vào đây là giá để mua thẻ tháng này là thì cần tiền, giá cả info này mình sẽ để lấy cái ID giao dịch ở đây. Để khi mà mình mua regular pass ấy thì mình sẽ lấy cái ID này để tiến hành giao dịch. Cái URL return này là mình khai báo để xem cái xe nào. Vì đây mình đang trả về success on the fail rồi đấy. Này cũng là hàng có sẵn của VNPay rồi, mình chỉ sửa ra cái này. Cái này vẫn là đang là localhost này. Thì đây phần controller thì những cái mà cần thanh toán bằng VNPay đấy là phần thẻ tháng với cả đặt chỗ, cho nên là mình sẽ phải khai báo các service của phần thẻ tháng như là phần đặt chỗ, cái parking slot, cái service đây parking ở đây regular pass là thẻ tháng, vé tháng. Ngoài ra thì mình cần phải cái VNPay service, bởi vì controller phục vụ cho các service. Đây là phần đấy nhá, phần lỗi luôn này của không cần biến, quan trọng nhất là phần này. Đây thì cái phương thức này nó sẽ kiểm tra cái kết quả giao dịch của VNPay qua các thông số mà mình truyền vào đây này, ID giao dịch này.
tổng số tiền này, thời gian, quan trọng nhất là hai cái này thôi. Quan trọng nhất là cái order ID với lại cái tổng tiền. Thì cái order ID này chính là cái mà mình sẽ truyền cái ID của cũng như cái vé tháng hoặc là cái lịch đặt này chuyển cho VNPay để nhận, và total price này, đây chính là phần cost này. Đây nó sẽ lấy từ cái ID này để hiển thị lên trang VNPay rồi ấn thanh toán này. Đây phần này payment status để kiểm tra cái kết quả giao dịch. Kiểm tra cái kết quả giao dịch thì mình ở đây mình có 4 giao dịch chính. 4 giao dịch chính. Giao dịch thứ nhất là mua vé tháng, thứ hai là gia hạn cho vé tháng, đến thứ ba là đặt lịch đỗ. Thì đây trường hợp đầu, trường hợp thứ hai, trường hợp thứ ba. Thế này là cho đặt lịch này, là cho phần phần gia hạn cho thẻ tháng, cái sự update này. Cái này là để mua thẻ tháng. Đây này là phần pin đặt lịch ấy, đây có chữ ID pin. Còn đây là phần gia hạn cho thẻ cho vé tháng. Còn đây là phần mua vé tháng. Security config thì chủ yếu về mã hóa mật khẩu liên quan đến GFUT. Phân quyền thì cái gì quan trọng hơn. Đây bạn hiểu một tí việc hiểu về luồng đi chưa? Đi chưa? Cái này bạn hiểu được luồng đi chưa? Mình sẽ phải khai báo các thực thể trước, xong rồi mình sẽ tạo ra cái repository này để tương tác giữa thực thể này, các thực thể trong Spring database. Phải dùng đến các service thì nó sẽ khai báo ra các kiểu repository mà mình sẽ dựa vào gì để truy vấn. Cái service này nó sẽ phụ thuộc vào mình sẽ viết lên các hàm ý của mình sẽ dựa vào cái repository này để tìm ra thôi. Lấy tất cả như repository của GPA nó đã khai báo phần tất cả rồi. Khi mà mình vào service thì mình sẽ viết lại hàm lấy tất cả, bằng việc gọi ra repository lấy tất cả luôn. Và controller là để thực hiện các service, ví dụ như mình muốn lấy tất cả kinh log chẳng hạn thì mình sẽ gọi cái service lấy tất cả các kinh log. Thì ngoài ra thì cái gói còn lại config thì liên quan đến cấu hình cho VNPay, liên quan đến cấu hình cho VNPay. Cấu hình là quan trọng nhất là 5 cái mình vừa nói này là cấu hình cho phần xác thực luôn, mã mật khẩu, phần lập lịch schedule thì nó sẽ liên quan đến việc mà định đặt lịch đã chưa, cũng như là thẻ tháng còn hạn hay không. Security thì sẽ sử dụng GFT cho nhập để lấy được cái token để thành. Đây, để lấy thông tin người dùng bằng cái cho
Còn ví dụ như mình đăng ký thẻ tháng thì nó sẽ phải những cái người dùng đăng ký người dùng hiện tại để mà đăng ký. Thế rồi, thế có phương thức nào mà cần giải đáp không? Trong dự án có chỗ nào Hoàng Thơn từ đó nhé. Ngay ngay nữa em thì quản lý khách hàng hàng chưa lưu trữ để ít nhất quản lý khách hàng? bên admin vậy là khách hàng thì trong đây mình để mua đồ thì là customer đây, thì để mà lấy được danh sách các customer ấy, thì mình sẽ phải dùng đến cái customer repository đây, repository customer. Thì đây mặc dù bạn chỉ thấy mình có hai phương thức thôi, nhưng mà thực ra là zero đây là GPN, tức là mình khai báo đây là customer thì nó đã tự khai báo bốn cái bộ sẵn của customer cho mình rồi. Khi mà mình có service customer đấy, thì mình có thể thêm như là xóa date và cái ID. Thì khi mà vào customer repository là bên customer controller đây. Thì sẽ có với tất cả này, tất cả thêm update và xóa đi cái customer của bên admin chỉ đơn giản vậy thôi. Còn đấy nó chỉ đơn giản vậy thôi, mình chỉ để lưu trữ danh sách, mình zero đây trong cái danh sách đấy thôi đúng không? Ngoài ra để mà thêm được một cái customer mà không dựa vào admin ấy, thì khi mà bạn đăng ký một tài khoản mới, người dùng đăng ký một tài khoản mới ấy, thì cái tài khoản đấy, ví dụ khi mà mình đăng ký người dùng, đây là người dùng này, người dùng đây, thì cái danh sách của customer sẽ thêm một cái người dùng tương ứng đấy. Tương ở đây, và khi mà bạn muốn chỉnh sửa profile, có thể bạn sẽ chỉnh sửa trong phần profile này. Đây, nó sẽ tự lưu vào bảng customer. Ổn không? Còn đoạn nào dễ hiểu không? hiểu cái kênh đó. Cái này là phía Spring React nữa cơ. Nếu bạn hiểu chỗ này, một chỗ nào thắc mắc bên Spring không? Được rồi, không sẽ được rồi. Thì bây giờ đến phần React thì Quỳnh Rồi. Yeah. Thì mình giới thiệu qua bạn về cái luồng của cái con em nhé. Đây thì ở đây mình có cái luồng có bốn cái chính này là asset,
core này, infrastructure page thì core nó sẽ là nơi chứa những API, nơi config API, những cái kiểu về recoil hoặc là những cái gì dùng chung những cái dùng chung đến kiểu là link API hay là router hay là constant này. Còn infrastructure thì sẽ là làm nó dành cho những cái component dùng chung hay là những cái layout component dùng chung hoặc là những cái hàm dùng chung. Và router này về repository là nơi để trung gian để được code API. Còn page thì là nơi để mình hiển thị lên về trang web và nó sẽ là page. Còn asset thì là nơi để mình chứa những cái email và những file CSS để cho style. Thì cái này bạn có hiểu chưa? Okay. Thì đầu tiên thì đi vào cái score này thì ở đây thì mình sẽ có một file là ASIO System. Thì ASIO là một thư viện để mình hỗ trợ để mình code API thôi. Thì ở trong cái file này thì sẽ là nơi mình config cái ASIO này. Còn về item này thì sẽ là atom này thì sẽ là nơi để mình config cái recoil thì là bạn có đã học về React chưa hay là JS với JavaScript chưa hay là gì chưa? Chưa. Bạn nói hơi bé mình chưa nghe chưa rõ lắm. Kiểu tìm hiểu sơ chưa rõ. Thì cái này mình giải thích cái gì đó. Thì cái này recoil này, cái recoil này cũng chỉ là một cái thư viện để lưu trữ cái trạng thái ở trên toàn bộ cái website của mình. Thì đây là phần này để mình cấu hình cái cho những cái recoil đấy. Về phần common này thì sẽ có đây là một file để mình lưu những cái endpoint API. Nhưng còn những file này thì mình sẽ lưu những cái đường URL ở trên này. Nhưng có nhiều cái thì đấy là mình để lưu trữ này để mình viết hết đây để mình lưu trữ đấy để mình gọi lại cho nó tiện ấy. Còn constant này thì là một cái dùng chung cho tất cả cái công tác của mình ấy. Thì mình sẽ viết vào file constant này. Trong về bên infrastructure này thì sẽ có common thì bên trong common này sẽ có những cái component này sẽ là những component dùng chung cho toàn bộ trong các của mình. Ví dụ mình sẽ có những cái button dùng chung này, những cái padding này, message error gì đó, hay là những cái pop up, những cái model hay những cái input dùng chung thì mình sẽ viết vào đây để quản lý thuận tiện và có thể tái sử dụng lại. Về layout thì layout sẽ là đấy. Về layout thì sẽ là cái khung tí về thông qua cho web lên thì mình có được đấy. Thôi cái phần layout thì bỏ qua tạm thời để cho để sau. Cái phần helper này thì bên trong là sẽ những cái file helper này là mình sẽ để viết những cái hàm dùng chung. Ví dụ những cái hàm ví dụ validate field này thì như validate field này sẽ là hàm dùng để mình check cho cái input đào tạo của mình có hợp lệ không. Ở dưới này thì sẽ có những hàm ví dụ như vậy thì rồi nếu bạn đọc code thì bạn sẽ thấy những cái tên hàm này, những tên hàm này nó sẽ thể hiện cái chức năng của cái hàm này. Ví dụ như là convert date gì đấy hay là convert format VND là kiểu format tiền dạng tiền. Còn cái message này là nên mình config cái message mà bên BA trả ra để mình hiển thị cái message này trên những cái message có lỗi gì đấy thì có thể thông báo cho mình. Validate này thì validate này sẽ không dùng đấy thì bỏ qua đi. Cái theo về phần repository này thì nó sẽ là nơi trung gian để mình code API ấy. Thì trong đó sẽ là cái service này, ví dụ cái out.service này sẽ là một cái file để mình config những cái API liên quan đến authentication, đăng nhập đăng ký, update profile update gì đấy.
cái thay đổi mật khẩu thì những cái service ở trong Blue Story này thì thường là với nhau hết, nó chỉ khác là cùng cho API nào thôi. Tiếp theo là phần router thì sẽ là đây là một file để mình để liệt kê ra những cái router nào sẽ đi với những cái trang nào. Thì phần này trong cái file này thì sẽ làm được đấy. Còn cái private router này thì là để mình làm một cái component để mình check xem là cái trang mà mình đang truy cập ấy nó sẽ là cái private router này thì mình đang để một cái điều kiện là nó sẽ là admin. Nếu đủ điều kiện, nếu cái account của mình nó là admin thì mình có thể truy cập vào những cái trang liên quan về quản trị. Trong phần chiêu này thì những cái phần response này là cũng là một chỗ để mình config những cái phương thức của RESTful API, ví dụ có get, post, put, delete. Storage này là chỗ mình để mình viết những cái hàm liên quan về lưu trữ local storage về system storage này, có remove, get, set item các thứ. Đợi một tí. Còn phần test này thì là cái chỗ mà hiển thị tất cả những cái gì mà bạn có thể nhìn thấy trên trang web thì sẽ để trong phần test này. Ví dụ đây có 3 folder này, out là chứa những cái về login và về đăng nhập và đăng ký, có login với register này. Còn rồi client là những cái mà khách hàng, những cái mà bên sai khách hàng người ta có thể nhìn thấy và truy cập được. Còn về manage này thì là những cái mà tài khoản về admin có thể truy cập vào được. Đầu tiên mình sẽ đi vào trong web của mình nhé. Thì đây mình sẽ đăng nhập gồm tài khoản. Thôi, mình sẽ chạy đi đợi một tí. Mức độ nó đi lên thì mình sẽ nói về cách. Thì những cái trong test này thì mình vừa nói là nó là những cái gì mà người dùng có thể nhìn thấy thì mình sẽ ở trong cái trang web này. Còn bây giờ mình sẽ đi qua về cách hoạt động của cái luồng hoạt động của cái website của mình. Thì bây giờ mình sẽ ví dụ về phone API này. Thì ở đây mình sẽ ví dụ về về việc login. Thì ở đây login thì đầu tiên là mình sẽ có một file exhaust instance này mình bắt đầu là để mình config cái exhaust này để mình cấu hình cho cái thư viện exhaust này. Và ở đây ở trong cái service này thì trong service này thì các bạn có thể thấy đây mình có một cái basic login này, cái phần này thì bên trong nó có một cái ngoặc và một cái ngoặc tròn này, một ngoặc tròn và một cái ngoặc nhọn này. Thì ở trong ngoặc tròn này là những cái tham số mà mình muốn truyền vào để cái API login này nó có thể hoạt động được. Ví dụ cái data là một cái tham số mà mình truyền vào, thì data nó sẽ là những cái thông tin nhập vào. Ví dụ để thông tin về username và password thì nó sẽ là cái data này mình sẽ truyền vào cho cái API này, API login này.
Còn cái link này thì nó chỉ là những cái mà quay lúc bạn mà ấn một cái gì đấy mà quay thì nó là cái link đấy. Thì cái link này sẽ thực khi mà cái trang web của mình nó đang load hay là nó đang API thì nó sẽ quay từ cái link này. Và khi mà mình truyền dữ liệu xong ấy, thì nó sẽ trả ra cho mình là cái có cái response này. Nếu mà cái này code thành công ấy, thì nó sẽ trả ra cái response này, và cái response này thì nó sẽ chứa các thông tin, các thông mình hiển thị thôi. Thì cái response này sẽ trả ra thông tin sau khi thành công. Cái thì mình sẽ mở graph để nó rõ hơn. Và bên cạnh đó thì có trường hợp là khi mà nó không thành công thì nó sẽ trả ra là error. Thì cái error này thì mình sẽ bắt nó bằng một cái mình sẽ cho nó hiển thị ở trên một cái message ở trên đây. Khi mà không thành công thì mình sẽ trả ra một cái message là thành công, và một cái thông báo là đang thành công, và từ đó trong cái message thể hiện ra là nó là bị lỗi gì. Mình sẽ login thử các bạn xem. Khi mà nó đang call thì nó sẽ có một link đây, và mình sẽ lại cái API login này. Đây là cái API mà mình vừa call. Ở đây cái login này thì cái data mình vừa nói nó là cái phần này, nó có cái password và username này, đó là cái data mình vừa bảo lại. Còn cái preview này là cái response mà mình cũng vừa nói lại, là những cái đây là trường hợp là không đăng nhập thành công thì nó sẽ trả ra cho mình thông tin của cái tài khoản này, ví dụ như là avatar đây, avatar này, ID and name này, cái role của nó, hay là một token thì bạn cũng vừa nghe bạn bè mình nói, bạn cũng hiểu này không? Thì mình không nói lại này nhé. Thì mình cũng vừa nói với các bạn qua về cái vùng hoạt động của API, còn một kiểu API, một công thức nữa. Mình đang vừa nói với bạn về cái công thức về kiểu code, còn về kiểu get thì bạn có thể nhìn vào cái phần này nó có chỗ chữ get này và chữ code này. Get, phần nhìn nó là get thì nó là mình lấy dữ liệu từ database về, còn code nghĩa là mình sẽ để dữ liệu của mình trên database. Phần này bạn đã tìm hiểu, bạn đã tìm hiểu chưa hay là biết rồi. Mình nói phần nhiều phần đấy, cái folder layout này thì mình sẽ lần đầu biết những cái khung chung về, ví dụ cái header rồi này là cái phần header này với cái phần bao quanh của cái kết của mình là một layout. Còn về phần layout của bên admin thì mình sẽ có cách thời gian mình tài khoản admin này. Thì nó cũng là cái khung ở bên trên cái header này, cái nắp, cái phần ở bên trái là nó sẽ là cái layout dành cho cái website của mình. Cái này cũng rất là dùng chung hết, là mình cũng viết ra một cái này không một lần chung đấy.
các luồng hoạt động của cái Dropbox này thì bạn có thắc mắc gì không? Hay là bạn đang chỉ thắc mắc về cái luồng code của mình thôi? Đúng. Ông mình chưa nghe rõ. Không á. Mới được thôi. Mình chưa nghe rõ lắm, thằng bạn có thể chat lên trên đấy được không? Có thể chat lên trên này mình đang không nghe rõ âm thanh của bạn lắm. Hiểu luôn hợp đồng luôn á. Ok, cái hoạt động của bên mình thì mình hiểu, còn chỉ là cái luồng bên cần code đúng không? Cũng chưa nắm rõ lắm rồi mà. Đúng rồi. Ok thì cái code này thì cũng nói cơ bản thì nó cũng chỉ là cái core này là để mình xử lý dữ liệu thôi, còn cái infrastructure là cái bước trung gian để mình xử lý đấy, và nơi chứa những cái phần mà dùng chung với cả tầm hệ thống. Còn page này thì là những cái mà để hiển thị ở trên trong web, còn asset này là nơi lưu trữ những file CSS và những cái file ảnh. Thế thì nó là cái asset này. Rồi mình sẽ đi vào trong một số cái kết chính để mình nói các bạn rõ về phần này. Ví dụ đây là một cái file, nó là cho cái hiển thị các mã đỗ xe thì ở trên cái import này là nơi mình import những cái thư viện hoặc là những cái component mà mình đã viết ra rồi, mình sẽ import ở trên này. Còn từ dưới này thì sẽ là những cái phần logic của mình nữa. Thì đây phần step này là thì ở dưới này, ở đây dưới này nó có một cái function đó là get list fucking đó spacing này, là cái hàm này function là cái hàm này là mình để viết ra để mục đích là để get, để lấy tất cả những cái bãi đỗ xe mà trên database đang có. Mình sẽ dùng mình sẽ viết cái hàm này, thì hàm này thì nó cũng tương tự như cái hàm này cũng sẽ gọi phone API, và nó cũng sẽ tương tự như cả là cái lớp mà mình vừa nói, cũng sẽ có API, một số cái param truyền vào này là sẽ là những cái tham số mà để mình dùng để phục vụ cho việc tìm kiếm dữ liệu và lọc dữ liệu, thì sẽ là những cái param này. Param thì là loading này, cũng là cái loading của mình, mà để lúc mà cái nó đang thực thi thì nó sẽ loading thì sẽ tương tự hết y hệt nhau. Còn bên dưới là sẽ đặt một cái set list user này, thì cái set list user này đang sử dụng một cái của cái React này, đó là useState này. UseState này sẽ thì mình sẽ truyền cái dữ liệu đi ra, những dữ liệu mà cái API này trả ra vào cái này, và mình sẽ nhận lại dữ liệu này đấy, sẽ để hiển thị ở trên trang web của mình. Thì ở đây mình đang truyền về những cái là cái user list này, cái là cái danh sách mình cái tên là cái này mình sẽ truyền những cái thông tin, những cái danh sách các mã đỗ xe mà trên database trả cho mình, thì mình sẽ truyền nó vào trong cái hàm này, và mình sẽ để hàm đấy với để trả ra dữ liệu. Còn cái set total này thì mình truyền vào cái total element này. Cái total element này thì nó có các mục đích là để mình biết được là cái danh sách bãi đỗ xe đấy nó có bao nhiêu bãi, để khi mình muốn là cái này là mình để lấy cái tổng số lượng các bãi trong danh sách đấy. Thì cái này mục đích của mình là để mình truyền cái số đấy để mình để làm cái thân trang, thì làm thân trang là cái này đấy. Cái này
mình làm cái phần này mình có thể phân sang được đang chia, vì ở đây là mình đang chia cái danh sách này thành là mỗi trang nó chỉ hiện nó cái hiển thị là sáu sáu bãi, thì đây là nó 7 cái, nó chia nó phân trang là cái thứ 7 sẽ ở trang 2. Còn những cái phần bên dưới này đó là những cái thông tin của mình, thông tin của mình muốn tìm kiếm những cái muốn tìm kiếm một lọc dữ liệu. Ví dụ ở đây mình đang có là cái on select address này, đó là một cái hàm để mình có thể tìm kiếm những cái bãi đỗ xe dựa theo dựa theo địa chỉ của bãi đó. Còn những cái hàm về on chain page này là on chain page file này thì các bạn đọc tên bạn cũng có thể hiểu được là on chain page này là để cho mình chuyển trang một sang trang 2, 3, 4. Còn on page file này sẽ là thay đổi cái độ cái size của từng trang. Ví dụ hiện tại là đang là 6, là đang là mỗi trang sẽ là 6 bản ghi, mình có thể lên là 12 bản ghi. Ở đây thì đang có mặc định là 6, 12 và 48. Cái này thì mình để những cái số cho nó dùng vào này để khi mà code API thì sẽ phải code nhanh hơn, nó sẽ không bị nó không bị lag. Cái này thì bạn cũng có thể lên để lên 100, 1000 cũng được thôi. Cái phần đấy mình tìm cái này còn về phần dưới này là từ chỗ return này, mình có thể nhìn thấy chữ return này, thì ở trong phần này là những cái cá nhân mà mình dùng để hiển thị ở trên trong web thì sẽ là trong return này. Thì ở trong đây này sẽ dùng những cái thẻ và những cái ở trong mỗi thẻ có các class name. Thì ở trong hệ thống của mình thì mình đang sử dụng một thư viện, đó là thư viện Tailwind này, là một cái thư viện để mình có thể cái thư viện này sẽ hỗ trợ mình CSS qua những cái class name mà nó đã cấu hình sẵn rồi, thì mình chỉ cần viết cái class name theo cái quy tắc của cái thư viện này thì sẽ trả ra những cái CSS tương ứng. Cái này sẽ giúp mình tiện hơn trong việc mình không phải viết ra những cái file CSS, nhưng mình có thể mình có thể sử dụng nó như là có sẵn rồi. Và ngoài thì UI về phần giao diện thì cũng đã sử dụng được thư viện là AnyDesign, thì nó cũng có cung cấp cho mình những cái về role, về code, về những select này thì mình đang sử dụng những thư viện về AnyDesign. Hay thì mình bạn có thể tìm hiểu cái của này thì nó sẽ có thông tin thư viện mà cái hệ thống này. Đây thì cái phần trong phần return thì chủ yếu là phần giao diện thôi, còn là ở trên nó thì sẽ là phần liên quan đến logic. Mình cũng sẽ nói qua một vài trang bên phía trang quản trị. Thì như cái trang list này thì cũng tương tự với cái trang list topping này, thì nó cũng tương tự với lại cái trang cái trang list như cái trang list topping node manager mình này thì nó sẽ là cái trang này, thì nó cũng tác dụng tương tự như là cái trang chị bạn có xem thì bạn có xem, nhưng mà chỉ khác là cái này là để cho admin, và admin có quyền thêm sửa xóa thay đổi thông tin của các bạn xem. Còn bây giờ cái user thì user chỉ có thể xem và đặt chốt thôi. Bên đây sẽ có một file đủ mã của kết thúc luôn, hết thời gian rồi. Tạo mới hết thời gian luôn.
Tải vào đi. Ra đi Tải. Ok. Vừa cái link kia nó vừa hết hạn nên mình tạo cái link mới. Nói chung thì về cái luồng code của mình thì nó cũng đơn giản như vậy. Thì bạn đang có thắc mắc về phần nào hay là đang có câu hỏi nào? Không á, anh viên hiểu hết. Bạn cũng đã nắm được về cái luồng code về đúng không? Hiểu làm được. Thì ngoài ra thì bạn có còn câu hỏi nào khác về cả bây giờ có cái không mình có thể để truyền mình giải đáp ạ. Làm thơ thì chứa. Một cái này là fit code mất chưa việc làm xong chưa? Cô còn mới nhắn tin đọc màn hình nhé. Bạn nói lại không? Thì ngay để con mấy cái code đi lỗi như thế nó có fit rồi mất chưa? Việc fit xong. Thế mình chưa bảo thì đến đấy đẩy lại và bạn sẽ thu lại bạn sẽ pull code. Mình sẽ hướng dẫn bạn đây. Khi mà bạn mở code bằng cái visual code ấy, mở ví dụ mở Quay hay là mở API thì mình dùng visual code đúng không? Đúng. Thì mình sẽ đẩy nhiều cái đây ở trong visual code ấy, nó có cái terminal này, mới thì khi mà mình đẩy code lên thì sau mình thông báo lại thì bạn sẽ nói là bạn có là git tool này, git tool như này thì những cái code ở trên git đấy nó sẽ tự động nó sẽ lấy về và up lên vào trong của bạn, vào trong cái code của mình. Và khi mình bạn mở code lên thì nó sẽ thay đổi luôn. Các bạn thể thử phút lại và bạn quay lại xem cái phần bạn yêu cầu sẽ ok chưa. Bạn đi biết nên đã sẽ phút cả hai phần là đây và đây này để tránh cái việc là Ok. Bạn chia sẻ màn hình đi. Bạn thành viên đây. Bạn ở phần public static void main bên trên có phần run nhỏ nhỏ, bạn có số đấy được. Đấy. Xong load đấy. Bạn tắt. Đợi một chút. Chắc là nhận cấu hình của bên mình. Bạn vào file property, tìm kiếm ở giữa này, tìm kiếm ở chỗ đây, ghi pro property vậy e đây application.property application.property đi trên property này.
này có đúng với mình bạn 123 chỉ để thành đúng đúng. đây là quan điểm chứ không phải là thực tế mình sẽ xem mình trả chắc sẽ từ có gì thì mình kiểm tra luôn. Rồi. quay đã Dạ. Đây. Không cần đâu để mà để đây Cái gì? đợi mình tí nhé. Sau bên đây. Đây nó sửa viết thành đồ án tốt nghiệp với chỗ chữ sửa bật thật play lại play hết lại chỗ này chắc là ok. chụp với cái này là do người đâu do đổi tên chắc là cái này đi build code về như thế luôn sẽ giúp cái package là được đây nhá cái này này đây
nó sẽ nằm trong Gmail của bạn. Không nhớ lần trước là dùng Gmail nào Thế nào đó. thì bạn tìm được cái thông tin tích hợp của VNPay này, tương ứng của nó đây, cứ tìm từng cái tương ứng nhé. VNPay gửi hết rồi, hay mình nói lại thôi chứ không thì khi mà thanh toán ấy thì bạn lên tìm đây để thì khi mà thanh toán này nó sẽ sang trang thanh toán của VNPay, bạn sẽ dùng thẻ ngân hàng do VNPay cung cấp, nhập những thông tin này vào cái đấy, vào cái trang thanh toán đấy là được. Được rồi, để chạy thì bạn tìm đến phần application, nó sẽ có một phần application. Đây, mình sẽ thẳng lên, sẽ có một cái run vào nó đây. Thì khi mà dự án tải lúc ấy thì nó mới xuất hiện, xong nó xuất hiện chạy lên. Hết rồi. Để cái cung về. Khi mà nó xong thì nó sẽ có một chức năng đây, lát còn lên. Này trước mình config nào để chạy rồi làm gì sẽ nào Cái này đấy. ok đấy, không phải nó nghiêm trọng đâu, chẳng qua là mình có tên từ user đoán này thì để cốt pull về làm báo động lúc mà chạy đây. Đây, bên ở đây thông báo thì cứ continue là được, thế nhá. Còn câu hỏi gì
khởi động luôn dự án bên frontend React. Đây là sự suy tập tổng 3 nhịp.